Chào mọi người, mình là Series 499. Ở video trước, mình đã review về chai Grow Grand Slam. Hôm nay, mình sẽ quay lại chai, nhưng là để giới thiệu hai gói trang bị Caleb Lewis and Blade Unit. Đây là hai bộ bắt giúp chai thay đổi ngoại hình khá rõ rệt. Một bên là cây kiếm đặt chân, còn đằng sau là bộ cánh mở rộng. Mình sẽ gắn lên chai thì tổng thể nhìn ra sao. Bây giờ chúng ta bắt đầu luôn nhé. Bộ Blade Unit phát hành 3 đợt, lần đầu là hàng đại trà tháng 3 năm 2016 với giá 6.150 Yên. Sau đó Bandai mở lại hai đợt V-Bandai vào tháng 1 năm 2020 và tháng 9 năm 2020, nhưng giá được điều chỉnh lên 7.150 Yên. Bộ Caleb Lewis thực ra được Bandai phát hành tới 3 đợt, lần đầu tháng 12 năm 2019, tái bản tháng 4 năm 2020 và gần nhất là tháng 9 năm 2022. Điều thú vị là cả 3 đợt đều giữ nguyên mức giá là 4.950 Yên. Nguyên mẫu Blade Unit dành cho Archay Red Frame, nhưng khi hãng đưa vào dự án Metal Archaeology Chai, họ làm cho bát này tương thích cả nhóm Archay lẫn Chai. Blade Unit cơ bản giống Alia Chai là bộ bát phát được gắn sau lưng để tăng khả năng cơ động. Bộ Blade Unit khi lắp hoàn chỉnh sẽ làm hai phần chính. Ở phần trên sẽ lắp hai cánh trước bằng cách ấn thẳng chốt vào đúng lỗ trên backpack. Sau khi hai cánh trên đã vào khớp chắc chắn thì toàn bộ cụm phần trên này sẽ được ráp nối trực tiếp vào thân Blade Unit, tạo thành một khối hoàn chỉnh. Về biên độ cánh, hai cánh trên và hai cánh dưới có thể bung lên hoặc hạ xuống rất thuận tiện. Hai cánh hông có thể mở ngang sang hai bên, tạo dáng bung cánh. Hai cánh dưới được thiết kế thêm khớp trượt ra trước hoặc ra sau. Khớp này có tác dụng giúp tránh cứng khi tạo dáng. Ở hai bên hông của Blade Unit có thiết kế nắp mở. Khi mở phần này ra sẽ là nơi để treo súng và kiên của Archay Red Frame, còn chai thì không được do các mối nối không tương thích. Sẵn đây mình có bộ Archay Red Frame nên mình sẽ gắn luôn. Bộ Metal Blade Unit có kèm theo bay và giá đỡ riêng biệt. Mục đích chính của bộ bay này là để trưng bày Blade Unit độc lập trong trường hợp bạn không muốn gắn lên chai. Phần bay khá đơn giản, không giống như nhiều mẫu Metal khác. Phần bay có in logo hay chữ trang trí, thì bay của Blade Unit chỉ là nhựa trơn. Blade Unit còn được trang bị tay cầm riêng. Khi kết hợp với bay cao, bạn có thể tái hiện tư thế chai một tay cầm Blade Unit và bay lơ lửng trên không. Cả hai bộ option Metal Blade Unit và Caleb Lewis đều được Bandai trang bị phần đệm phụ trợ ở hông. Phần phụ trợ này có tác dụng đỡ trọng lượng vũ khí hay backpack, giúp chai không bị ngã ra sau khi gắn full đồ. Phần chốt của Blade Unit cắm thẳng vào hõm khớp nối trên backpack, ấn nhẹ là vào khớp. Về Caleb Lewis, đây là một vũ khí light, có thể dùng dạng vũ khí ở bắn hoặc có thể kết hợp lại thành kiếm cận chiến, tùy cách lắp và tạo hình. Phần lưỡi kiếm có thể tháo ra, được thiết kế kèm tay cầm riêng, nên khi cần có thể gắn vào cả hai tay của chai. Ngoài ra, hai lưỡi kiếm có thể ghép lại thành một, tạo ra một vũ khí bất ngờ. Còn đây là khi kết hợp thành một thể thống nhất, tạo ra một thanh kiếm dài hoàn chỉnh. Khi kết hợp hai thanh kiếm lại với nhau, ta sẽ có một thanh song kiếm lớn. Đây là chế độ nhìn rất đã mắt, vừa lớn vừa có lực, rất hợp để trưng bày. Phần súng của Caleb Lewis có thể gắn lên giá đeo phía sau lưng của chai thông qua khớp backpack dành riêng cho chai. Chỉ cần xoay đúng hướng, đưa phần chốt của súng vào hõm khớp sau lưng rồi ấn nhẹ là vào. Ngoài vũ khí, bộ Metal Caleb Lewis còn cung cấp thêm giáp vai cho chai. Phần giáp này gắn vào nhìn rất ngầu, rất chất.
Xem đến đây, chắc nhiều bạn cũng có thắc mắc là có nên mua Playunit và Scarlett Vivid cho trai hay không? Mình trả lời là có, như mình đã nói ở trên, Playunit và Scarlett Vivid vốn dĩ thuộc về Archay. Tuy nhiên, hãng đã thiết kế tương thích rất tốt cho trai, vì vậy, nếu bạn không thích gắn cho trai thì vẫn có thể gắn ngược lại cho Archay Crest. Ngoài ra, Playunit giúp trai có nhiều chọn lựa khi bao dáng, còn Scarlett Vivid là một bộ vũ khí cực kỳ linh hoạt. Bạn có thể dùng ở dạng súng, dùng như lưỡi kiếm đơn, hoặc ghép hai lưỡi lại thành một thanh kiếm dài. Thậm chí, bạn có thể ghép nhiều bộ Scarlett Vivid lại với nhau để tạo thành một tổ hợp vũ khí cực kỳ hoành tráng. Như trong khung hình, mình đang kết hợp 6 Scarlett Vivid, nếu đủ thì phải là 7 cây. Trên Playunit có một phần nắp mở ở phía trên và cũng là nơi để chứa Scarlett Vivid. Thời gian trước, mình có lướt qua một số trang mua bán trong nước thì thấy Playunit đã qua sử dụng tầm khoảng 1,3 triệu, còn Scarlett Vivid khoảng 1,2 triệu, có thể thương lượng thêm. So với giá pre-order ban đầu lần lượt là khoảng 2,1 triệu cho Playunit và 1,5 triệu cho Scarlett Vivid thì mức giá này rẻ hơn khá nhiều. Và mọi người chú ý nha, hai món này hiện tại đã có hàng nhái trên thị trường, nên khi mua nhớ kiểm tra kỹ. Nhược điểm cũng phải nói thẳng, Scarlett Vivid mà mua lẻ từng cây thì chi phí không hề rẻ. Nhiều khi tổng tiền mua Scarlett Vivid còn có thể ngang với một con Metabuild tầm trung. Nếu mọi người thấy video này hữu ích, đừng quên để lại một like, một đăng ký kênh và chia sẻ video cho những bạn cùng đang chơi Metabuild giống mình nhé. Những hành động nhỏ đó là động lực lớn để mình tiếp tục làm thêm nhiều video về chai, các option set và nhiều mẫu Gundam khác nữa. Bye bye, chào tạm biệt các bạn.